cách rất là mới và khác với chúng ta ngày xưa, đúng không? Và đó cũng là một trong những cái kỹ năng tìm kiếm thông tin, là một trong những cái rất là cơ bản của về cái cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 này. So one of the few contributions that Donald Trump has made to the English language is the addition of false news to the dictionary. Thì một trong những đóng góp rất lớn của Tổng thống Donald Trump để vô trong cái từ điển của tiếng Anh, đó là ông đưa cái chữ false news, thì nghĩa dịch ra tiếng Việt là thông tin sai. Chữ đó bây giờ đã trở thành một từ nằm trong từ điển tiếng Anh. Thì thông tin sai, cũng chỉ sử dụng thông tin sai. So if we're encouraging students to investigate and to look for information sources that might help their problem solving, what guidance do we need to provide for them to make sure that they're using appropriate information? Nếu chúng ta là những người giáo viên muốn các em học sinh trong cái thời đại này đi kiếm những thông tin, thì chúng ta cần có những hướng dẫn như thế nào để các em học sinh có thể tìm kiếm được những thông tin đáng tin cậy và hữu ích cho các em học sinh, đúng không ạ? Cái rất là quan trọng. A, we have to give them skills that allow them to look at data from different sources, information from different sources, and make a judgment about it. Ví dụ một trong những kỹ năng rất là quan trọng và cơ bản đó là khi các em tìm kiếm một thông tin thì khuyến khích các em học sinh tìm thông tin từ nhiều nguồn khác nhau để đối chiếu các dữ liệu đấy. Đó là một trong những cái cách để giúp các em học sinh có thể tìm được cái thông tin nó đáng tin cậy. Taking account of the fact that depending on the source of that information, it may be false news. Và đồng thời thì cũng phải để các em học sinh đưa ra những cái đánh giá dựa trên những cái nguồn thông tin nào để các em biết được là những nguồn thông tin nào đáng tin cậy. Tại vì những nguồn thông tin sai lệch là hiện nay rất là phổ biến, ai hoàn toàn có thể đưa được thông tin lên trên mạng, cho nên là làm sao các em đánh giá được chuyện đó cũng là một cái rất là quan trọng. So what our teachers do in the UK is to actually make use of national bodies that provide high level information, good quality information that is verified. Thì cái cách mà giáo viên ở bên Anh họ sử dụng những nguồn tài nguyên đó là họ sử dụng những cái tài liệu đáng tin cậy được cung cấp bởi những cái tổ chức chính thống và tổ chức của quốc gia của họ và các hiệp hội về khoa học. So I've chosen a chemistry example because I'm a chemist, and if we go to this website, thì thầy Alan sẽ đưa cho các thầy cô một cái ví dụ về một cái trang là trang về hóa học của Hội Hóa học Hoàng gia Anh. and you may find this a useful source, for example, because there are literally hundreds of lesson plans, video clips, current topical information that relate to chemistry on this particular site. Thì trong cái Hội Hóa học Hoàng gia, tức là nói là các nhà khoa học đã có một cái trang riêng dành cho việc dạy học hóa học, và họ ở đây là có hàng trăm cái và hàng ngàn tài liệu, mà trong đó cả hàng trăm các cái bài giảng có sẵn, đúng không ạ? Liên quan đến rất nhiều chủ đề, liên quan rất nhiều thực tế mà giáo viên hoàn toàn có thể sử dụng lại được để có thể dạy ở trong trường của mình. And I'll give you another example. Next weekend I'm working with a school group that wants to actually do some work on, as a theme, on the environment, plastics in the environment, and environmental protection. Thầy Alan cũng muốn chia sẻ một cái ví dụ khác, tức là vào cuối tuần tới thì thầy Alan được mời để cũng để tập huấn cho một cái trường quốc tế. Thì ở đấy họ đặt hàng, họ yêu cầu thầy Alan tập huấn nhưng mà cần phải nói về những chủ đề liên quan tới tái chế và bảo vệ môi trường. So in my preparation for that training next weekend, I've been using this website to actually find information that I can use in the session. Thì cái cách mà thầy Alan làm đó là lên cái trang web của Hội học Hoàng gia Anh này và tìm những cái bài về hóa học mà liên quan đến cái chủ đề để tái chế như vậy để có thể chuẩn bị cho cái tập huấn vào cuối tuần sau. So let's look at this little video clip. It's a 3-minute video. It's free download on this website, and there are lots of examples like this that you might want to use to kick off a lesson, a thematic lesson. Chúng ta sẽ xem một cái video ví dụ mà thầy Alan tìm thấy được trên trang web này để các thầy cô cùng xem. Modern plastics, or polymers, are extremely unreactive and extremely durable. We throw away 100 million tons of this finite product every year. However, these sturdy, durable plastics are not normally biodegradable. They are not broken down naturally by microorganisms, and they remain in the environment for hundreds or even thousands of years.
One way to limit the amount of plastics we throw away is to recycle them. Phân loại. There are two key types of plastics with different properties that affect the recycling process. Thermo-softening plastics can be recycled simply by adding heat. The weak intermolecular forces that hold the polymer chains together are readily overcome and the plastic melts. So it can be remolded into new products. This is called mechanical recycling. Thermosetting plastics, on the other hand, only melt at very high temperatures, and their chemical structure makes them much harder to recycle and remold. This is because during the initial molding process, strong crosslinks are formed in thermosets that give them a stable structure. These require chemical recycling to break them apart, using high temperatures and strong chemicals. However, separating the two different types of plastics and the different plastics within these groups is very difficult. They can have similar properties and look the same. So scientists have been working on other ways to make the disposal of plastics safer. They have now developed methods to make some plastics biodegradable by adding a small percentage of a non-oil-based material into the polymer chains, including sugar, cornstarch, silk, and even bamboo. These cause the plastic to biodegrade over time or when exposed to sunlight. Although this means the plastic is broken down further, the small petrochemicals can still persist in the environment. So the best solution of all is to reduce plastic production in the first place. It uses far less energy and fewer resources. So just an illustration that if you're looking for a thematic approach, then try and find some high quality material to actually introduce it to your students. Dạ, thì ý thầy Alan là nếu khi chúng ta tìm những cái vấn đề liên quan tới các chủ đề mà chúng ta lựa chọn từ đầu á, thì thầy gợi ý là chúng ta cố gắng tìm những cái nguồn tài nguyên nó có chất lượng cao, theo nghĩa là về chất lượng về khoa học và chất lượng về cả hình ảnh như vậy. So in the same way that we have the Society for Chemistry, the Society for Physics and Biology as well, and Engineering. Yeah. Thì ở bên đấy họ có những cái hội ngoài hội hóa học thì còn những cái hội về vật lý, hội về sinh học, hội về kỹ thuật, thì họ đều có những cái nguồn học liệu và hỗ trợ việc dạy học như thế này. Dr. You want to say something about the free sources available in Vietnam? Dạ. Thì tôi cũng muốn chia sẻ một số cái trang web ở Việt Nam. Thì ở Việt Nam thì chúng ta không có được trang web như những hội khoa học như bên họ. Rồi tôi thì cũng có tìm hiểu thì tôi cũng thấy có một số trang web mà thường cập nhật cái thông tin để chúng ta có thể tìm được cái bối cảnh, còn tìm được cái nguồn tài nguyên để dạy học thì hiện tại là theo như tôi thấy là chưa có. Yeah. Nhưng mà để có thể tìm được thêm những bối cảnh và cái câu chuyện thực tế thì tôi thấy một số trang web cái thông tin khá là thú vị và khá là đáng tin cậy. Thì đây là một số cái nguồn tài nguyên rất trên mạng và tiếng Việt mà tôi thấy là thông tin, tại vì khi họ viết họ thường có trích dẫn nguồn khá là rõ ràng, thì nên tôi nghĩ là khá là tin cậy ở Việt Nam. Ví dụ như khoa học.tv thì về khoa học, rồi là khám phá .chn là công nghệ, rồi khoa học HT, hoặc là trang thi sáng.com.vn cũng là trang của như là của Bộ Khoa học Công nghệ rồi thì vậy. Thì trang này cũng thường xuyên cập nhật những thông tin và những cái ý kiến của các chuyên gia, kể cả trong nước và ngoài nước, cũng là những thông tin rất là hay. Thì đây là một số cái tài nguyên mà tôi nghĩ là giúp các thầy cô cập nhật để tìm bối cảnh thôi. Còn có được cái bài học nhưng mà bên Anh thì tôi nghĩ là trong tương lai phải có những cái hội khoa học Việt Nam cũng phải làm cái công việc này trong tương lai. So that's the end of that little segment, but the thing is we want you to look at the textbooks,
think about how you can elevate the textbooks, think about the overlap that you might achieve by working together. Thì bây giờ chắc chúng ta sẽ phải giải lao một khá là dài.